Xin chào các bạn. Chúng mình là pizza. Đầu tiên mình có một cái đĩa bánh pizza. Đây là hành tây, một chén nấm, một chén ớt chuông, một chén phô mai, một chén xúc xích, một chén bắp. Còn nguyên liệu làm salad. Đầu tiên là trứng cút, táo, dưa leo, cà chua bi. Đây là sốt mayonnaise và salad. Chúng ta hãy lấy phô mai rất đều lên để bánh pizza. Mà không biết cái này con sống được không? Không, cái đó nó sẽ chảy ra khi mà con làm. Mình cho thêm phô mai cho để bánh nó vừa. Đây là sản phẩm bánh pizza của mình. Bây giờ mình sẽ đưa nó vào lò nướng. Khi mình dùng lò nướng này rất nguy hiểm nên mình phải dùng dùng hướng dẫn của ba mẹ nha. Mình sẽ nhờ ba mẹ bật lò nướng nha, ở trên 250 độ C. Bây giờ chúng ta hãy làm món salad để làm với pizza, ăn chung với pizza. Chúng ta hãy thử một tí nhé. Đây.
nào.